Đây là một cái thùng máy, một vị khách ở xa gửi cho mình. Bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra và sửa chữa nhé cả nhà. Ok, let's go. Vô. Giờ tiến hành khui hàng nha cả nhà. Xem có gì trong đây. Đóng thùng cũng chuyên nghiệp quá. Hai cái máy. Mình sẽ tháo ra ha. Một cái máy Acer. Máy là M5-481BT. Dòng này là Acer Prime dòng M5 1em. Coi em này em gì. Ôi, sao cái này chỉ có một cái mâm mainboard thôi. Sao chỉ có cái thớt này thôi. Đây là một cái main của Asus. Coi mã main là gì. X540LG. Bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra hai cái main này, xem như bị thế nào nhé cả nhà. Ok, sẽ tiến hành mình tháo máy ra luôn nha, để mình kiểm tra pha cấp nguồn, để biết trong đây cái máy này đã sửa gì chưa, và trong đây có gì. Đây, thiếu ốc nè, không có ốc. Máy thiếu ốc khá nhiều. Đây cũng không có, không có luôn. Khả năng với những cái nút nhựa này mình nghĩ là không có ốc đâu. Giờ mình sẽ tách ra mặt xe thử. Ok, ra luôn cả nhà ơi. Ta mở ra mặt xe luôn rồi. Sẽ tháo cáp nha. Cáp bằng phím đây. Máy này nút kích nguồn để mình kiểm tra coi. Vị trí nút kích nguồn là ở đây, bên bo này. Mình sẽ tiến hành mình tháo cái jack pin ra liền. Máy chắc khả năng cũng đã có sửa rồi gì đây. Rồi mình sẽ tiến hành mình cấp nguồn vào ha. Cấp nguồn vào. Hiện tại là máy không ăn dòng gì hết. Kích nguồn. Đây, ăn dòng đây. 0.44, 0.43. Tiến hành mình sẽ đo kiểm tra nguồn ha. Dây 5V, cuộn 3V3, cuộn 1V8, cuộn 1V05. Đây, cuộn nguồn CPU có nè, 0.8 và 0.9. CPU và nguồn GPU cũng mở luôn. Đã có mở. 1V8, còn một cuộn V rưỡi đâu rồi. Cuộn này là 1V8. Cuộn này 1V05 cấp cho chipset. Còn nguồn RAM, em sẽ đo nguồn này. Đúng rồi, đây. Cuộn nguồn RAM đây, 1V rưỡi. Đủ nguồn mà không lên hình. Giờ em ấn giữ cái nút nguồn thử xem. Tắt nguồn. Và em tháo RAM ra ha. Cáp ổ cứng. Em sẽ tháo cáp ổ cứng ra luôn. Kích nguồn.
Hiện tại là ăn dòng 0.57 và 0.58 là đứng. Này mang giữ cái nút nguồn cho tắt máy. Cái này cây RAM 8GB. Tiến hành em sẽ vệ sinh cái RAM vào cái khe. Vệ sinh khe luôn. Cái RAM này em sao thấy nó phiết phiết, nó sao sao ta. Em sẽ gắn lại RAM ha. Kích nguồn thử rồi. Gắn RAM thì vào ăn dòng nó thấp hơn. Sẽ tiến hành em lấy cái RAM của em để mình gắn vào thử. Ấn giữ cho tắt nguồn. Dỡ RAM ra. Gắn RAM của em vào. Kích nguồn. Kích lên là đứng liền. Đây rồi RAM bớt 1600. Bây giờ em sẽ lấy RAM một bớt 1300 thử xem. Bớt 1300 đây. Cũng không thay đổi gì cả nhà ơi. Vẫn không lên hình. Rút nguồn ra ha. Cấp nguồn lại. Kích nguồn lại. Em đo pin CMOS thử là còn không. Pin CMOS hiện tại còn 3V. Vậy cũng đạt chuẩn rồi. Đang dòng mà kiểu này em thấy nó cũng nghi nghi, nó thấy khác lạ quá. Em sẽ gắn cái bàn phím USB của em vào ha. Cấp nguồn vào. Sau đó em sẽ kích lại nguồn. Đây để em kiểm tra coi. Máy ăn dòng đã có thay đổi rồi đó. Ok, máy đã boot rồi. Vậy là máy đang hoạt động nè, nhưng không xuất hình. Em nhấn cấp lock em kiểm tra nè. Đó. Hiện tại giờ máy hoạt động rồi. Giờ em sẽ tiến hành em tắt nguồn. Ấn cho tắt nguồn xong em sẽ kích nguồn lại. Máy hoạt động. Em sử dụng bàn phím ha, Ctrl Alt Delete. Xem máy anh có reset không. Rồi, vậy là men đã reset, vậy là máy đã hoạt động rồi. Sẽ rút nguồn ra, kiểm tra cái chân jack cáp xem như thế nào. Cái chân này gỡ ra quá nhẹ. Gắn vào lại. Sau đó em sẽ kích nguồn. Máy hoạt động nhưng không lên hình. Tại không lên màn hình được. Bây giờ em sẽ tiến hành em tháo cái men này ra để em đo kiểm tra xem nếu nguyên nhân có bị lỗi gì. Em sẽ tháo jack cáp ha. Jack bên đây luôn. Gen tem wifi. Jack cáp màn hình. Ốc bản lề. Tháo ra luôn. Còn ốc cuối cùng em sẽ vịnh màn hình ha, thôi là nó lật cái màn hình với ra phía sau. Sẽ lấy nguyên cụm màn hình này lên. Đây dắt lo, tháo cái dắt lo ra luôn. Đây dắt này chắc báo đèn quá. Mít. Sẽ lấy cái bò này ra trước ha. Tiếp đến em sẽ tháo men. Giờ em sẽ vặn những ốc men nè, có vị trí nè, và ốc màu trắng nè, chỉ đánh dấu ha. Xem còn ốc không. Bên fan đây, ngay dắt nguồn đây.
Sẽ tiến hành em gắn cái cáp bo vào ha, bắp cáp bo kích nè. Và em gắn cái cáp màn hình vào luôn, xem để nhận tín hiệu hay không để mình biết. Đây là cái bo wheel, sơ đồ của cái mainboard này. Đây là dắt em màn hình LCD nè, ký hiệu là CN7. Đây em lít vào và để em kiểm tra. VL tay chân là 28, 29, 30. 8, 29, 30. Vị trí chân này để em coi mặt sau rồi thông qua chỗ nào. Đây em sẽ xây qua cái mặt sau, kiếm vị trí ha. Đây, và con BD9 và con R324. Đây, chỗ này vị trí IC nè. Cái đây là con L22 trên men này không có. Còn đây là con D9, D9 trên men này không có luôn. Và con điện trở ở dưới con D9 không có luôn. Và con tụ, hai con tụ này cũng không có luôn. Đây, thông qua cái cầu chì này hay gì đây, thì em sẽ cấp nguồn vào. Cấp nguồn vào, đo kiểm tra tại cầu chì này. Đây, VA nguồn cấp cho màn hình nè, 18.5V là có ha. Giờ mình sẽ tiến hành em kích nguồn cho men hoạt động. Sẽ kiểm tra được nguồn cấp 3V, cấp 3V, cấp 3V. Đây vị trí con phép đây, con Q20 đây, và con điện trở R37. Sẽ đo ngay vị trí R37, 3V có. Sẽ mở qua sơ đồ. Đây vị trí đây, VA tại là chân là 28, 29 và 30. Và đường nguồn cấp cho màn hình đây là 3V, chân 19 và chân 20. Mình sẽ mở vào bo wheel, chân 19 và 20. Vị trí cấp 3V. Đó, em đo nhanh là ngay con Q20. Vị trí của Q20 là vị trí này. Và em đo ở phía trên là con điện trở R37 này có 3V. Quay qua lại sơ đồ. Đây nguồn cấp cho màn hình đây là tại chân 15, 16 và 17. Mở bao wheel về chân 15, 16, 17. Vị trí nào ở mặt bên này không có, em qua mặt bên đây, qua con điện trở R34. Mình sẽ rút nguồn ra ha, cái mặt lật sang lại cái mặt bên đây, coi vị trí bên đây ra, chân bên đây là cấp vào đâu. Nó xuất phát từ là chân số 1 QCC nè, con U2 nè. Em sẽ cấp nguồn vào ha, cấp nguồn vào, sau đó kích lại nguồn. Sẽ đo nhanh tại chân số 1 của con U2. Chân số 1 của con U2 hiện tại là không nguồn, mất nguồn. Kiểm tra sơ đồ của con U2 coi xem như thế nào. U2 đâu? Đây vị trí U2 đây. Chân 4 và chân 6 là nguồn V-in. Chân 4 và chân 6 là nguồn V-in. Đây chân 6 và chân 4 là hai chân trên cùng ở phía trên. Đây 3V có đây. Ở đây là 3V có. Ở sơ đồ. Đây. Chân 3 là chân on off nè, chân là lệnh khiển mở màn hình. Đây mình sẽ quay qua cái bo wheel cho cả nhà coi. Đây chân 3 là cái chân lệnh mở là nằm vị trí trong cùng bên đây. Đây em đo thử coi. Đây, lệnh mở không có nha cả nhà. Đây lệnh N này không có nè. Lệnh N này thông qua một con R24 vào đầu bên đây là nó bảo vệ nó xuống mát nè. Lệnh khiển này từ đâu? Lệnh khiển này từ chipset ra ha. Giờ em sẽ tắt nguồn, hẳn cho tắt nguồn. Và em đo nhanh xem này nó có 3V on quay không. Không có 3V on quay. Sẽ dùng cái nhíp ha,
Em sẽ kẹp cái chân số 6 và chân số 1 lại. Này, em sẽ kết nguồn. Rồi em đo vào cái nhíp của em xem này, có 3V không? Đây, 3V có. Định mở màn hình có, nhưng mà nó cũng vẫn không lên màn hình. Không có nguồn. Lệnh mở cho màn hình là không có rồi đó. Để em kiểm tra tín hiệu rồi. Đây con led. Con led này. Đây vị trí con led đây. Sẽ đo đây. 3V có, 3V có hai chân. Chân 1 và chân 2 có 3V. Chân 3 là chân mát nè, là 0V nè. Kiểm tra tín hiệu của cái màn hình rồi. Đây tín hiệu là viết tắt là BNL BNL on đây, và DG on. Này chế độ chỉnh sáng tối right nè, sáng tối. Em sẽ copy cái lệnh này, xem cái lệnh này nó xuất phát từ đâu, tìm kiếm ha. Này nó sẽ qua cái con này là con Q16 vào chân số 5 của Q16. Này ra lệnh đây, nguồn đây. Rồi em sẽ kiểm tra ha, mở cái bao wheel lên kiểm tra. Q16 Q16 đây, nằm phía vị trí bên kia. Lại rút nguồn ra, lật sang cái vị trí mặt bên đây. Em sẽ cấp nguồn vào và em kích lại nguồn. Vị trí của Q16 là vị trí này, đây là con Q17 đây. Em mở sơ đồ em coi Q17 chân số 3, chân số 2, chân số 2 có lệnh nguồn vào ha. Kiểm tra lệnh chân số 2 này, chân số 2 là vị trí này. Đây không có lệnh, không có lệnh EC nè. Mở sang lại sơ đồ. Đây cấp vào chân số 5, chân số 3 thì sẽ có là 3V. Chân số 5 là lệnh mở. Chân số 3. Đây chân em đem xem lại, đây chân số 3 có 3V, từ 3V cộng nè, cấp vào chân 3, ngoài chân 5 là chân khiển. Đây em mở về bao wheel, chân số 3 là vị trí chân này. Đây 3V có, chân số 5 là chân khiển thông qua con R284. R284 R284 không có nguồn. Đây, em sẽ đổi chân số 6 luôn coi. Chân 6 là ngay chân này rồi, vẫn không có nguồn, vậy là lệnh mở này cũng không có luôn cả nhà. 5V. Con điện trở này đây, phía bên đây cũng xuống mát để bảo vệ. Thế về đâu? Lại về chipset. Vậy nguyên nhân men này nó hoạt động, nó chạy nhưng mà không xuất hình. Nguyên nhân là từ chipset nha cả nhà. Chip này quá nóng. Bây giờ em sẽ tiến hành em tháo ra ha. Tháo cáp màn hình ra. Tháo cáp. Tháo RAM. Tháo luôn card wifi. Pin CMOS em sẽ tháo ra luôn. Tháo cái fan này luôn. Tháo ốc tản nhiệt của CPU. Hoàn thành. Sẽ dùng cái máy khò. Em khò em lấy cái miếng nhôm này ra ha. Dòng này cũng CPU on board, RAM on board luôn. Đây có RAM on board rồi, cái này là RAM gắn thêm. Sớm giờ cũng không để ý nha cả nhà. Đó, đây là RAM on board nè.
Em mở liền trên main rồi. Em hơi nóng ha, bây giờ mình sẽ dùng cái nhíp, em sẽ đẩy cái miếng cái đế này lên, lấy ra đế, đây cái miếng keo nè, keo cách điện em sẽ lấy ra luôn. Sau đó em sẽ tách keo luôn ha, lấy keo chip ra luôn. Lấy keo bốn góc xong mình sẽ kiểm tra lại xem còn keo sót không. Chắc chắn là phải có keo sót rồi, tại keo nó sẽ nằm dính với cái bụng chân chip nè. Keo chip đã hoàn toàn lấy ra xong nha cả nhà. Bây giờ em sẽ đưa lên cái máy đóng chip, em hấp con chip này lại trước xem như thế nào. Tiến hành em đưa lên máy để xử lý chip nha cả nhà. Sau khi mình đã hấp chipset và mình gắn vào cái cáp màn hình để mình thử, tình trạng vẫn như cũ cả nhà, và không thay đổi. Giờ đây mình đã chuẩn bị một con chipset khác. Chipset này mình cũng vừa mới bóc bên cái mainboard khác và mình đã làm chân xong. Giờ mình tiến hành mình đóng chipset này vào trong mainboard này xem như thế nào. Và chip này mình đo thì nó không có bị chạm chập gì hết, mà không biết nó có hoạt động tốt hay không, mình đóng thử mới biết được. Ok, giờ mình tiến hành bóc bóc chipset này ra và thay chipset này nha. Bóc chip ra, chipset mình đã bóc khỏi mainboard. Tiếp đến mình sẽ vệ sinh sạch cái chân chì cũ dưới đây. Sau khi làm sạch chân chì, bây giờ mình sẽ vệ sinh cho sạch mỡ hàng ha. Đã vệ sinh hoàn toàn sạch rồi. Giờ mình sẽ bôi lên một lớp mỡ, một lượng vừa đủ. Tiếp đến mình sẽ lấy con chipset này vào, mình để vào đúng vị trí. Đây, hình mũi tên đây ha. Và dưới men có ký hiệu. Sẽ để vào đúng vị trí chân ha. Sau đó mình sẽ đưa lên máy đóng chip. Sau khi mình đóng chip đây cả nhà, đây, chipset mình đã thay thế vào rồi nè. Và đây, con chipset cũ hồi nãy mình mới bóc ra từ men đây. Đây là con chipset này đã thay vào nha. Để tiến hành mình sẽ gắp lại và mình đã test thôi. Trước tiên mình sẽ gắn cái tản nhiệt vào. Mình cũng vặn tạm hai con ốc ha, để mình test thử. Dắt quạt mình gắn vào luôn. Bo kích nguồn, gắn bo kích nguồn này vào. Đây, dắt cáp màn hình. Rồi mình sẽ cấp nguồn vào nha cả nhà. Cấp nguồn vào, kích nguồn, sáng đèn. Ok, vậy con chipset này mình thay thế là chipset ok nha cả nhà. Ồ, máy lên hình cả nhà ơi. Ok ok, máy lên hình nha cả nhà. Ok ok, máy hiện ok luôn. Đó, máy xếp hình là hiện tại là ăn dòng là 0.51. Giờ mình sẽ nhấn mình tắt nguồn. Tắt nguồn và mình sẽ kích lên nguồn.
0.51. Ok, xuất hình nhé nhà. Good good good. Vậy mình đã thay chip vào mainboard đã xuất hình nha cả nhà. Giờ sẽ rút nguồn ra, gỡ gấp cáp ra, và mình sẽ gấp máy lại hoàn chỉnh. Còn hai con ốc của tản nhiệt CPU mình sẽ vặn luôn và siết cứng luôn ha. Đây, cái gam của khách, gam rời nè, gắn vào luôn. Pin CMOS thì sớm mình đo còn 3V thì mình cũng gắn vào luôn. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình gắp máy vào nha. Chưa, mình chưa vệ sinh. Tiến hành vệ sinh mở hàng cho sạch sẽ. Vệ sinh sạch rồi, giờ mình tiến hành mình gắp vào máy nha. Này, mình sẽ tiến hành gắp vào máy cho những cái cổng này vào đúng vị trí nè, và mình lấy cái cọng dây cáp này của wifi anten lên. Kiểm tra sát hay vậy cả nhà. Sau đó mình sẽ vặn ốc men lại. Này đội gì đây, chắc dây cáp anten wifi. Hoàn chỉnh. Đây cáp của cái ổ cứng nè, SSD nè, sẵn mình gắn vào luôn. Mình gắn cái card wifi vào đây đúng vị trí. Mình sẽ lấy ốc nha, mình vặn ốc lại. Sớm có một con ốc ngay quạt nè. Đó. Ngay cái pan nè, mình dặn ốc của cái pan lại cho cứng luôn. Sẽ gắn dây cáp anten wifi vào để đúng vị trí, rồi mình ấn xuống, hoàn thành. Tiếp đến mình sẽ gắn cái bo này vào. Để đầu vào đúng vị trí. Cái jack của cái lo đây mình sẽ gắn vào luôn. Cáp đây mình gắn vào luôn để thật sát ha, rồi đúng vị trí khóa em lại. Cáp anh đây cũng vậy luôn. Còn jack cáp bên đây mình sẽ gắn vào luôn nha. Sẽ vặn ốc lại. Sao vặn không vừa. Đây, sử dụng ốc nhỏ, và ban đầu hai cái chỗ hai con ốc này là không có nè. Cái bo hai vị trí nè, có mũi tên dấu nè, sớm hình như là không có ốc này. Giờ để mình kiếm ốc của mình gắn vào thêm cho hoàn chỉnh. Cái chân để ốc của khách đây, chỗ này nó hư cái chân để ốc nữa nè, sẽ mở ra luôn. Rồi tiếp đến mình sẽ gắn cái màn hình vào ha, cho vào đúng vị trí ha. Sẽ vặn lại cái ốc. Vị trí này có 3 con thì mình sẽ vặn lại hết 3 con nha. Vị trí bên đây là 2 con.
Dắt cáp màn hình, gắn vào thôi. Đây mình kiểm tra của khách nó bị hư chân đế ốc ha. Chỗ này mắc một con nè. Rồi, những vị trí này là đã có làm hết rồi nè. Chỗ này như là hư rồi nè, bít luôn rồi. Chỗ này nãy một con là ngay vị trí này. Cái con nãy mình vừa mới mở ra nè, ngay vị trí này. Giờ mình sẽ lấy con vị trí này mình thay thế ngay chỗ này ha, để cho dặn cứng chắc ở phía trên. Dùng mũi hàn mình ấn xuống. Tiếp đến mình sẽ gắn cái cáp phím và cáp chuột ha. Sao cáp chuột nó bị tưa hết rồi. Cáp chuột có vấn đề. Đây, tưa rồi. Mình sẽ cắt bỏ khúc tưa này ha. Đây mình sẽ chỉnh sửa cái chân này cho ngay thẳng hàng mới được. Tường đó ok. Rồi cái miếng xanh xanh của trên con chuột này đâu rồi ta? Không lẽ ban đầu nó không có? Phím đây, cặp chuột và led đây. Led nè, cặp chuột nè. Miếng này là vừa luôn nè. Rồi em sẽ gắn nha. Cáp này nằm phía trong nên em không thể quay cho cả nhà xem được, cả nhà thông cảm nha. Em sẽ tiến hành em gắn cáp bằng phím cáp chuột vào. Sau đó em sẽ gắn cái cáp pin luôn nha cả nhà. Tiến hành em sẽ cấp nguồn vào cho máy để em test. Cấp nguồn. Sau đó là kích nguồn. Đèn led lên, đèn led lên. Máy lên nha cả nhà. Đây, chọn boot size này. Đem vào BIOS em xem này. Em chỉnh lại thiết bị boot. Qua chế độ boot thì đang chế độ UEFI. Và em chuyển về chế độ LUTSI thế rồi. F10 Cell. Đúng rồi cả nhà ơi, cái máy này ban đầu là cài cái Windows của chữ LUTSI. Máy vào Windows. Mình sẽ kiểm tra test xương bằng phím anh nha. Hiện tại là con mouse nó không hoạt động cả nhà ơi. Bàn phím là tương đối đủ ha, nhưng mà mouse không hoạt động. Sẽ em tiến hành em mở ra em kiểm tra lại cấp mouse coi. Đây cục pin hồi nãy CMOS thì mình đo là 0,3V. Còn để mà hồi mình đo lại chính xác luôn thì nó hơi bị yếu. Mình đã tiến hành mình thay pin mới rồi. Ở đây con cáp chuột, cáp touchpad mình đã thay vào luôn. Nhưng mà cáp này cuối cùng touchpad nó cũng không nhận được. Nguyên nhân là do là nó bị đứt cái sợi cáp và sợi cáp bự ngay chỗ này nè. Trong quá trình nãy mình thay thế á, mình không có quay video lại. Mình sẽ để lại cái hình cho cả nhà xem ha. Và đây hiện tại bây giờ là mouse mình đã lít được rồi nè. Đó, touchpad đã sử dụng được hoàn toàn nhé cả nhà. Đây, mouse sử dụng tốt hết ha. Vậy là cái máy này đã hoàn chỉnh nha cả nhà. Nếu cả nhà xem video này thấy có ích thì cả nhà nhớ cho mình xin một like. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn cả nhà. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình tắt máy và mình để cái máy này sang một bên và cho để chạy thử coi xem còn vấn đề gì nữa không, rồi mình sẽ liên hệ và báo giá cho khách.